đúng không? Đó là thuộc thôn Nam Tân, xã Nam Tà, Thôn Nam Đông Nô. thôn Nam, nhưng mà nó đi vô đường trong thác nó rồi. nằm trong khu rừng đặc dụng Đờ Sát. Đúng rồi, Đặc dụng cảnh quan Đờ Sát. Đặc dụng cảnh quan Đờ Sát. Trong khu Đờ Sát mà hiện bây giờ là đang có báo quán của cái Nhà Địa Chất là đóng cửa, đó là 300 mét thôi, hơn 300 mét. Không, thế thì anh này, tất cả những hệ thống hang động này là chưa mở cửa để khai thác du lịch. Các anh đi du lịch đây vẫn là đi chui thôi. Đúng rồi, đi lén thôi. Chưa khai thác du lịch. Bởi vì chúng tôi đã cảnh báo là muốn khai thác du lịch thì phải làm gia cố cái độ an toàn này. Đúng rồi. Ví dụ hang này rất dễ sập. Phải nghiên cứu xử lý độ an toàn. Cái độ kết dính của nó bao nhiêu cái đã mới dám cho vào. Rồi lúc đó phải gia cố để an toàn, an ninh cho cả. Vì mỗi một hang này đều là một di sản quốc gia. Đều là di sản. Phải an ninh an toàn cho cả người và cho cả di sản. Anh thì phải gia cố. Cái chỗ 6C1 là tôi thấy có trống một cái cây đúng không? Đó, tôi nói tôi vô tới đó rồi thành ra là ý là trong cái hang đó là nó cũng ngắn thôi chứ không có dài. Còn cái hang này nếu mà đi hết là khoảng dài khoảng bao nhiêu anh có cái hang này thì tôi ước tính cho là độ khoảng trên dưới 200 mét. Trên này là ước tới là 200 mét hang động. 200 mét. Gọi là đây là hang dơi. Đây hang dơi và bọn tôi đặt tên nó là T66. T66. Còn cái hang C7 là nó nằm bên Đờ Sát. Thì hang ấy là dài nhất Đông Nam Á. Hang C7 dài nhất Đông Nam Á, nhưng mà các anh không xuống được, xuống nó nguy hiểm chết người đấy. Bởi vì nó xuống đấy là nó không đi được như thế này, phải xuống bằng thang dây. Rồi. Mà thang dây là hoặc là xuống dây chuyên nghiệp thì mới được. Đưa dây. Đó tôi có thấy trong cái hang dây là có thấy hồi tôi có vô mạng tôi thấy rồi. Tôi có vô trong cái hang 6C1 đó. Là cho một chỗ này tôi biết là đang khảo sát hay gì đó là có cổng. Ở trong cái động đó là vô sâu có một cái cổng nữa, tôi cũng mới vô trong đó mà. Đó thành ra là nói tôi cũng đi là cũng làm YouTube thôi chứ cổng mình. Về hai cái khoảng của hang ấy tôi rào lại để cho nó an toàn. Bởi vì tôi rất sợ, tức là dân người ta nghe thấy khảo cổ là người ta cứ nghĩ là trong ấy có cái gì đào bới được. Đúng rồi. Nên mình phải ấy chứ. Đúng rồi. Và vì cái hang ấy là rất linh cho nên là tôi có đặt một cái bàn thờ bát nhang đấy. Đúng rồi, tôi có đắp nhang ngay đó, ngay chỗ cổng luôn. Mà cô đâu rồi, không tìm cô chứ đấy, cô đi. Cô đang chụp ảnh kia. Hả? Đang chụp ảnh. Có người trong đó nữa không? Đang chụp không? Rồi. Chứ đi với mình là cũng nguy hiểm, thành ra tôi cũng đi vô đó, tôi có thắp nhang ngay đó. Và cái ốc sò đó là ở đâu họ đem tới họ ăn hả? Không, cái ốc sò đấy là thật ra những cái con chim, con cú, con kia các thứ nó thả cái ốc núi vào đấy ăn. Những cái ốc trên mặt ấy là ốc rất hiện đại. Ốc rất mới. Đúng rồi, đến bữa tôi có phân tích tôi nói là chắc hồi xưa có người tiền sử ăn ở đây. Ốc núi của những con thú này nó ăn thế này. Tôi có nói trong cái dữ liệu tôi nói là hình như là chắc có người tiền sử ở đây. Tại tôi coi trên mạng là cũng có người hình như là có người ở dưới đó mà. Trong ấy là có người tiền sử. Tức là chúng tôi đã có kết quả phân tích là từ 7.000 năm cho đến 4.000 năm. Mà có một cái cụ vẫn còn gọi là khổng lồ nhất của Việt Nam là cao 1m85. Cao 1m85. Là cái xương cốt còn ở dưới đó hay sao? Còn nguyên. Tôi cho xem cái ảnh này. Rồi. Để mình thêm cái dữ liệu này nữa là đó anh Lã Thế Phúc, ảnh La Thế Phúc, ảnh ở bên nhà khảo cổ nha các bạn. Vâng, địa chất, tôi địa chất, tôi dân địa chất. Nhưng mà có duyên với khảo cổ. Thì ảnh cho coi một cái dữ liệu ở trong cho xem. Cái người tiền sử ở trong hang 6C1 nha các bạn. Anh đang mới mấy anh ra thì mình cũng nhân dịp gặp ảnh đây chứ mà nói bây giờ ra tìm ảnh không phải là dễ đâu, nhưng mà cũng có cái duyên mình. Đây các bạn, lúc nãy mình có quay trong này quay ra rồi đó. Bây giờ này là ảnh cho xem cái dữ liệu đây. Đó các bạn, đây là những cái tầm này. Thật chứ con đi vào mấy cái hang này con nhầm đá nó nứt con mình sợ. Đúng rồi, phải sợ chứ nó rớt phần nào nó có đâu. Thật ra mình đứng này nó không an toàn này. Đây. Cách vào hang ấy muốn an toàn nhất ấy là chọn những cái chỗ vách đây này. Đi bìa. Đây. Như này là an toàn này. Chỗ khoảng không là không an toàn. Đúng rồi. Đây là cũng vẫn còn chạy tiếp luôn á hả? Chạy theo. Đây các bạn. Con nhí nhỏ này mấy cục nhỏ bằng nắm đấm. Đây là
Cái đường viền đây là mỗi một cái đường viền là mỗi một lần là tầng dung nham nó phun trào phải không? Nó dùng từ ngấn. Mỗi một cái ngấn là mỗi một cái lần dung nham nó phun trào các bạn. Là nó phun trào thế nào? Nó phun trào nó để lại một cái vết tích của một cái lần đi nữa của nó. Một cái lần đi của cái nhung nham đó, thành ra là nó cấu kết lại thành ra một cái gờ. Thành ra cái nhà mà địa chất họ vô họ nhìn họ biết là cái núi lửa này nó phun bao nhiêu lần và cái lần nào ít, cái lần nào nhiều. Đây thưa các bạn, đây là cái hang 6C1 các bạn. Nhìn thấy rõ người chưa? 6C1 đây là cái chôn ở tư thế nằm nghiêng. Cái hình này là cái người tiền sử ở hàng 6C1 nha các bạn. Đấy, đây là cụ khổng lồ đấy. Chú đã Thế Phúc cho mình chụp lại, chứ không phải là dễ để mà tìm được cái lịch sử này của các bạn, cái hình này đâu. Nhưng mà ảnh cho lại mà anh gặp tại hang dơi, thành ra là ảnh cũng cho mình thấy mình đi quay clip thì ảnh cũng cho mình ghi lại cái dữ liệu này. Thì anh nói lại giùm cái này đi, anh nói lại cái hình này đi. Đây là cụ mộ số 1, tức là khi khai quật chúng tôi là bắt gặp đầu tiên. Đấy. Và qua nghiên cứu thì như vậy cụ cao được là 1m85. Cụ tiền sử khổng lồ nhất của Việt Nam cho đến giờ phút này. Chưa thấy ai cao hơn. Nhưng mà đây là theo giáo sư phó giáo sư Nguyễn Lân Cường nhá. Rồi là Nguyễn Lân Cường, Nguyễn Lân Dũng đó. Đấy. Là tổng cộng là rồi đã tách mấy rồi. Tổng cộng là anh đã khai quật được bao nhiêu cái hình người tiền sử? Nếu như nói cá thể thì hình người ấy, thì là 4 người tiền sử. Nhưng xương cốt thì vì cái hố nó nhỏ thôi, nó cũng rã rời, xương cốt nó rơi rác thì của 10 cá thể cả. Nhưng mà còn lại duy nhất là ý là còn lại rõ ràng nhất là tóc hay là răng hay là cái gì? Không có thể còn tóc, chỉ còn xương thôi. Vì cách đây những 7.000 năm, 7-8.000 năm. Như trên này là không còn gì này. Dưới này nó lạnh hay là nó có chất gì đó thì nó có nước gì đó nó còn. Ở dưới hang này nó có điều kiện giống như cái nói cho nó phổ thông, tức là giống như là một cái điều hòa. Đúng rồi. Thành nó mới giữ lâu một tí thời gian, giữ thêm đâu 5-7 năm gì đó. Thành nó mới còn cái tàn tích nó như vậy, chứ còn mới với cái nhà khảo cổ họ mới phát hiện ra, chứ nhưng con người mình này cũng nói cũng đập đại đi cũng không tìm được ra đâu. Thành nó nói thật tại thôi anh La Thế Phúc anh cho mình biết thôi như vậy thì mình cũng rất cảm ơn. Và cái clip này nói chung cũng rất ý nghĩa đó các bạn. Đây cái cô đang quay ở trong kia kìa. Cũng nhà khảo cổ luôn á hả? Địa chất. Nhà địa chất. Thôi đây các bạn thôi mình cái hang này là nghiêm cấm di chuyển và đập phá. Đây các bạn. Những hang này là thứ nhất tức là về mặt di sản, đấy là di sản quốc gia. Cho nên là không được đập phá. Đúng rồi. Không được thay đổi cái gì hết. Bọn tôi có nhìn thấy cái gì là để nguyên cái đó. Mà anh nói tại sao mà cái đá ở gần là núi lửa, miệng núi lửa nó nhẹ hơn và nó như vậy, anh phân tích giùm. Không có nhẹ đâu, nó loãng, độ nhớt nó kém. Tức là rất loãng. Nhưng mà so với cái đá mà mình sử dụng hàng ngày, đá học bây giờ mình hàng ngày là nó vẫn nhẹ hơn cái đá mình sử dụng chứ. Không, nó bình thường như này này, không nhẹ hơn. Một cái dung nham nó đông cứng lại nó thành thế này. Thế thôi. Anh cứ mở cái kia ra, cái câu chuyện Hồng Hang ấy thì anh sẽ thấy rõ. Là tôi giới thiệu một cách rất phổ thông để cho dễ hiểu, để cho mọi người đều biết cái nguyên tắc, cái nguyên lý cơ bản. Thì là ấy thôi, chứ con đừng nói nó nhẹ hơn. Nó như thế này đấy, nó đóng cứng nó như này, nó cũng bọt như này này. Tôi rờ thấy nó có vẻ nó nhẹ hơn, nó mềm hơn hay sao không phải hả? Không mềm thì không, đại loại nó vẫn là một nhưng nó chỉ có nhiều khí. Nếu nói về tỷ trọng thì tất nhiên là nó nhẹ hơn cái thằng đặc. Cũng là đá ba gan nhưng thành phần y nguyên, nhưng mà nó đặc xít thì nó sẽ nặng hơn là cái thằng bọt nó ra. Đúng rồi, nó có nung chảy trong đó rồi nó mới đông kết lại, nó cũng có vẻ nhẹ hơn một tí. Không, có bọt thì bao giờ nó chả nhẹ hơn. Rồi. Mà cái bọt là từ chỗ nung cháy nó ra, nó đông cứng lại nó mới gọi là bọt chứ. Nó là một cái thành phần dầu chất bốc, trong chuyên môn chúng tôi gọi là dầu chất bốc. Ở dưới nhân trái đất, ở dưới manti cơ. Ở dưới manti. Đấy, thì nó đã ấy rồi, quá trình đi nó đưa lên trên để nó phun trào là nó theo những xung yếu của địa chất. Đấy, nó ra cũng là đá ba gan nhưng không phải chỗ nào cũng đã là dầu chất bốc như vậy. Tùy từng cái lò.
Tùy từng cái lò. Thành phần thì giống nhau. Tùy từng cái lò nó nóng bao nhiêu độ, cái món tùy từng cái lò, vì cái lò đấy chẳng qua là gì, cái đất đá, anh cứ hình dung này, đất đá này bình thường tự nhiên nó có một cái nhấn chìm xuống dần sâu độ khoảng 30 cây số là nó nóng chảy. Chính những cái đá này nó nóng chảy, chính những cái núi đá kia nó nóng chảy. Thôi bây giờ đấy nó gọi là... Thôi được rồi, bây giờ tôi hỏi thêm anh tí nữa là cái dung nham là gọi là cái nào? Dung nham là cái đá nóng chảy thì được gọi là giống vậy, nó phun trào nó quanh lên gọi là cái dung nham. Thì đấy, nhưng nó đông cứng lại thì gọi là đá. Cái tàn tích gọi là cái đông cứng lại. Tàn tích là nó đông cứng, nó còn là không, ý là cái chữ tàn tích là nó nghĩa thế nào? Không dùng từ tàn tích ở đây. Nó là phun trào lên, dung nham đưa lên. Dung nham ba gian tức là gì? Đất đá ba gian nóng chảy, có thành phần của đá ba gian, đá siêu ba rơi trong chuyên môn của tôi là nhé. Còn nó đông cứng lại rồi thì gọi là đá ba gian. Còn cái magma là cái nào? Cái magma là cái chung, là cái chung cho tất cả cái đất đá nóng chảy. Nó có từ thành phần axit trên trung tính trên ba dơ. Thì cái ba dơ này nó gọi là cái ba gian. Cái ba gian là nó hồ quyện lại gọi là ba gian. Không có hồ quyện cả, nó cứ nóng chảy thế là nó đưa lên. Gọi là cái đưa lên cái dung nham đó. Nó nóng chảy ở dưới sâu ấy, rất sâu. Đúng cái rồi. này là dưới manti mà. Cả mấy cây số dưới lòng đất chứ không phải là nó ít đâu. Đúng rồi, nhiều cây số dưới đó là bắt đầu nó phun trào lên gọi là dung nham. Còn cái mình kêu cái tàn tích là cái những gì nó còn để lại là gọi là kêu cái tàn tích. Có thể được không? Hay là gọi cái magma là cái gì? Magma là đá nhưng mà nó được nấu chảy lên do nhiệt độ cao. Nó ở dưới sâu cũng gọi là magma. Mà nó lên trên cao thì gọi là dung nham. Nó phun lên trên lòng đất gọi là dung nham, mà dưới là kêu magma. Chưa lên magma. Và đó dung nham là một thể nóng chảy mà. Đúng rồi. Nhưng mà nó phải phun lên trên, núi lửa nó phun lên. Mới nhưng mà gọi là dung nham, đúng rồi. Đó, cái tên cô học như vậy tôi cũng có coi nhưng mà mình biết một chút thôi, chứ còn nó phải có cái người nó trong cái nghề mới hiểu được. Đi hết chưa, hai chú cháu đi hết chưa? Nếu mà nói đi là C1 rồi đó tôi đi hết rồi, tôi cũng đi rồi. Bên đó là C3 tôi vẫn chưa vô rồi. Còn cái mà C7 là tìm chưa ra thôi. Thế này anh khó đi đâu, anh phải có không xuống đâu. Đi nguy hiểm. Cái hang ở chỗ núi lửa Cà Rông Nô lên là tôi đi hình như là 6 clip rồi. Chui dưới đó có cá chui leo lên trên miệng núi lửa 2 clip. Chí giờ ở tại núi lửa. Đấy thì là mình post lên thế thì nó sẽ có nhiều người xem. Nhiều người xem thế là mình có lợi lộc. Đúng rồi, giờ này là thôi một chút anh chị là cô chú là sức khỏe, hạnh phúc và làm lại những cái gì để lại cho xã hội nó hay hơn. Cũng giống như tôi vậy, mà tôi đang tìm cái C7. Mà bây giờ nó chỉ C7 là từ 6 C1 vô C7 là khoảng 2 cây nữa. Tôi vô trong đó là đói quá, tôi hái điều tôi ăn, tôi nói là đào tiên á. Đó, tôi vô tới đó rồi đó. Vậy thôi, cái gì đó chúc anh sức khỏe. Chúc cô may mắn. Đây lúc nãy giờ anh cũng có duyên lắm đấy. Đúng rồi. Có duyên mới gặp tôi đấy. Cái duyên chứ không phải là chuyện dễ đâu, tôi biết. Đây, mà bọn tôi phát hiện ra cái khảo cổ nó cũng có duyên lắm đấy. Đây là nói theo tâm linh, tức là thần linh thì các cụ tiền sử này, các vị thần linh là trợ duyên ra thì mới được này. Tôi vô trong chỗ nào tôi cũng vô trong có một cái hang của anh tắt cái đèn đi hộ tôi. Rồi. Bây giờ tắt hẳn đèn. Tắt hẳn đèn phải không? Hoặc là anh chiếu ra đằng sau cũng được. Anh chiếu vào trong ngách ấy. Rồi đó. Đây các bạn. Anh chiếu sang bên trái một tí đây. Rồi. Đây các bạn ơi. Tỉnh cười nhá, cháu ngồi thẳng lên, đừng có ngồi cong thế. Cứ ngồi sát thẳng cái người lên. Cái người ngồi thẳng lên. Thẳng lên nha, cái nữa là cười, tất cả cười tươi nha. Đây các bạn, đây là cô bên khảo sát địa chất cô chụp cho cái hình này. Cái nữa này, tươi này. Có gặp lắm chứ không phải dễ gặp đâu các bạn. Rồi, xin cảm ơn cô. Vậy là cái cô